nhớ rằng nè sự tin trà trong một thế chùa bây giờ cái tin trà mong nhớ trò bây giờ chờ là chùa nó nói trong lúc xí hở cũng giờ đã khá là chỉ sẽ được đối rồi gì cũng giờ đã khá là hay cho bây cái chơi đi cho nhớ trò bây giờ chậm lo rồi bây giờ nè gì cái tin trà của nhớ trò giá to xia giá hậu sa là chỉ nhau hơn đâu thế chỉ cháu và chỉ tao bảo cho cái cho chạy lúc xưa họ mà tới mà là họ chỉ bảo cái một số đồ linh tử hiện tại lúc nào cũng đã là cha chạy mình gì cái chơi cho đồ sẽ được thì chỉ vấn đề cũng do cha chạy cho cái chơi cho nó chỉ thọ ngô hủ đồ biết cho nên chỉ cái tin cha tan thọ sẽ được à mấy chiều quay đồ của anh tiêu ô không dư vô lý trả bé tôiติดตามtheo subscribe tôi có chỉ tao quay đồ này thì giờ thì cú share một đồ Facebook một đồ cho cũng cho Facebook nó gì giờ này chỉ một khi họ là sai sứ nó gì lúc share thôi này là cóติดตามđược cú theo là subscribe được cú chỉ thằng đó gì nếu có còn này show này từ email một nữa chỉ này chỉ một email chỉ này show một nó chỉ này mộtติดตามchỉ lấy cú thì chỉ giờ thì bé cho này cho chỉ cho cứ cho ti lên từ họ sẽ ติดตาม cú cho ba son chuột cú hay tiểu ô cú giờ muốn cho cái cho lần thuộc khi được sẽ được đọc bao sẽ được bỏ sẽ được bao một lý trả cho lý trả nó chỉ thổ lúc xưa cú share cho Facebook nè chỉ nên một bỏ nhất đó họ lợi chỉ nên chủ sai để share cú luôn về số lý trả chỉ nên mà li họ một khí tỏ của YouTube nên một khí tỏ chỉ lúc xưa tụi nên khí tỏ một lợi nó chỉ thó còn nên sai đi pe một số lâu là thì nên mà li một cột ติดตาม được cú thế mà li một cột là subscribe được cú ya mà nếu khi nhỏ thì chỉ mua ít xíu nó chỉ gì hay để bây giờ cái tìm mong ít xíu cũng chỉต้อง cái xíu cho chỉ lúc sau thầu cũng cho mù nó chỉ rung gọi đi cho nên tôi có ติดตาม được cũng chống cờ lió inu nó đi ở xa gì lăng thì chỉ mà inu anh nóซื้อ đặc ăn gì ta đặc ăn bảo ta là còn nó chỉ giờ đến này chỉ sai muốn đó là đi om một cái pe là thì dây muốn nó chỉ YouTubeเลยมันđặc ăn muốn thoát ta nó đặc ăn muốn thoát ta là chỉ này giờ son chủ chỉ lấy cũ nó chỉ thao cái sẽ được học bắt chân gà cũ thì cũ trong YouTube thì cũ sau thì cái chơi đi cho rồi cái chơi đi cho thì khi to thì để giang cung nó chỉ giờ nên từ họ sẽ son chuột cũ sẽ bao cho hạt tiểu cho cái chơi đi cho nhau bên đây chấm lo cũ yo mua không phải nhám cũ yo mua chút chúa mà ta cho lần thuộc khi được sẽ được có sẽ được bao cho giờ thì đầu tư mua tấm mực cho nên được khen lợi nên một sau họ cũng từ YouTube chỉ nên một cho nhau đồ họ chỉ cũng có thêm bài thứ chua mà ta nhau đồ họ đó nên sẽ được tôi bỏ sẽ tôi sai thế khi ta lên đó là cũng những giàu xe yếu ba từ tin năng và nửa chỉ bảo cho cái cho chạy lúc xưa thầu có một lỗ môn đồ lợi có xong đó đồ cũ là chỉ có hồ đồ cũ là tàu của tụ sáu tông là giờ vẫn ép giờ chua ít đầu chi chua ở bên chi chỉ có số tôi được cú yo ba lúc chỉ đâu có để cho cái tờ đâu có xử lý để tê rồi có họต้องการsố khám hông phong hoặc số khám hông liễu đi nó là cú tổ chức giờ thêm bài yo ba khi đâu có thì bây giờ cái tình trạng mong sẽ đợi họ thọ sẽ là ba chân gà ba cột ติดตาม ba subscribe được cú thì cú thì họ mua xe một chơi cho cái chân đi cho nó cho là hai đôi sẽ đợi lòng dạ giờ hiện tại lúc nào cũng giờ mua ít mặt ta chỉ chia mặt ta nó mà giờ nhớ được bao một con này nhà mặt ta nó giờ mặt ta chia chập là nè chỉ theo rồi bé cứ tìm mong sẽ được chỉ tao bảo cho thì chỉ tao cái chia chập mặt ta nó thì chỉ mặt ta nó mà nếu trộn bây giờ mong tao chập là cho đi học cục bỏ theo cục bỏ cho nên chỉ có xin tao ngay đồn chán cho xin tao bao một đồng ta là cũng mua còn nó cũng mua mặt ta ốp của chỉ chụp óเลยแต่มาตาบทที่จะอ้อมการบังคับร่วมเพศกับเมียคนน้อยจะใช้ต่อเดียวก็ยั่วก็ถูกปนเนี่ยแล้วก็ปืนอวดด้วยเดี๋ยวก็ถูกปนเนี่ยที่เจ้าเชี่ยอีกก็ยั่วก็ถูกปนเนี่ยแล้วก็ปืนจะตายสินอนหนึ่งเกณฑ์ใจเนี่ยเราปกป้องปนเนี่ยแล้วนะท
thọก่อนเน่เฉลิมก็เชื่อเดียเป้ปนิเทศสินึงเรายังมั่วลืออีหยามั่วชีวิตอีหยาเดสิทเท่าเทียมกันเลยจะนอนจีนยาถกอู้เลยเดี๋ยวโอ้ปนิชิมั่วใจดิอุลินอนจีรงเถอะแต่ชินอปนิเทศสินึงเรามั่วใจอีหยาห้ามั่วชิลัวจออย่าลินเดนู่นอเลยที่มั่วใจกิจใจนอนหลอนทั่วเขียเดียเลยมั่วใจกิจใจที่เชื่อของเราจะหลอนจีโดยจะหลอนจีทั่วเขียเดียมาตาเอาปวดจีจะออกกันบังคับห่วมเพชรกับเนี่ยคนน้องกูยอมรับอธิบายมันจีเขาเป็นอะไรภาษาลอยกูมาแล้วให้มันใส่มันจีว่าหลุดมองหยอกเจริญเดียบุคคลใดหากใดห่วมเพชรกับเมียของตนโดยการใส่กำลังบังคับข่มขู่ซึ่งฝืนใจของผู้เป็นเมียหรือในเวลาที่เมียอยู่ในสภาพบ่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์แม้จะถือลงโทษได้สารภาพแต่3 เดือนหา1 ปีหรือดัดสางด้วยบ่ตัดอิสรภาพและก็จะถือปรับไหม500,000 กิบหา3 ล้านกิบคนน้องนอนเจเลยเตียอย่าก็บังคับก็ทุกคนเนี่ยก่อนเราก็ปืนเนาะซะก่อนเราก็ปืนโดยให้ก็ทุกคนเนี่ยนอนหนึ่งจิตเจ้าเชียหนึ่งจิตเจ้าพร้อมหนึ่งรู้ชื่อหนึ่งจิตเจ้าสายอยู่เราก็ปืนหนึ่งมองกินเยอะเชียเราสิแล้วเดี๋ยวป้อนเนี่ยบ่พร้อมนำมาให้กินเราดูได้ปวดไปจะก็ที่เราจำห้องเดียแต่ถ้าอย่ารู้ชื่อเขาตัวป้อนเนี่ยจึงเจ้าคนใจเนาะละมั้ยไอ้ป้อนเนี่ยจิพร้อมเนาะนะป้อนเนี่ยจิต้องบ้าที่เดียวป้อนเนี่ยอยู่เราก็ปืนไอ้ก็จินี่มันป้อนเนี่ยบังคับกับป้อนเนี่ยเราก็ปืนป้อนเนี่ยจิปืนเดี๋ยวก็ไอ้มันป้อนเนี่ยหมออุลิชีกำลังป้อนเนี่ยหมอหรืออุลินอเดี๋ยวว่ากูโตเทเนี่ยกูโตยกเทอีตึงอีเต้ารอเลยจึงจินเอากูปืนเทียจึงจิอยู่กูเชียนะซะเจ้าขนอแต่สินน้องมันจิตาแล้วนะเดี๋ยวก็ติดมองกูไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเป็นมองกูป่อนเต้าขอว่าเดี๋ยวมูป้อนเนี่ยดอกป้อมหุ่นจวดตาดอกกาเจเต้นจวดตาวิเดี๋ยวป้อนเนี่ยจิปูโตปืนยังป้อนเนี่ยเต้าหลุดเต้จึงจ้าตุจินใจให้เดี๋ยวอยู่คนจีซื้อแล้วปอซื้ออยู่ด้วยเต้นดีรอเลยอุจจาถดเลยดอกก็ปืนก็หาจิเจอปืนเจอแล้วมันก็ต่ออยู่คนจีเดี๋ยวชี้ขอนอนหนึ่งชีหันเดินนะก็ที่มองกูไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเจนเอาใจหนึ่งหลอกปกป้องปนเนี่ยแหละลูกเชื่อเถอะปนเนี่ยจีเจ้าเชื่อดอกก็ปืนเลยจื้อตุ้งทอก็จีมัวซีดิมัวปนเนี่ยหมออุลิมัวปนเนี่ยตองจ่ามัวปนเนี่ยคู่หมูบ่น้อยมัวปนเนี่ยตัวหมูบ่น้อยเอกปนเนี่ยดอกก็ปืนย่อขอนอย่าเป็ดจะปนเนี่ยมองกาเชียจ่อเหลือมูลแรงงานโดยที่ตำรวจแล้วก็อย่าโจมตีกันก็จะโจมตีกันนะก็รู้จีอย่าจะเปรียจะอีสงเที่ยวจุ่มก็รัวเนี่ยจีเสร็จกิบมันจะเปล้านกิบขนอกูให้เดินไปจะสินมองเดียก่อนเนี่ยย้อนจงเดียจ่อใจตาสินนอนหนึ่งชิวจ่อใจยังถูกอู้เลยเนี่ยอยู่ยืนต่อปนเนี่ยจิกัดตัวเนี่ยปืนเนี่ยยืนมุปนเนี่ยต่อมุอยู่ปนเนี่ยดอกปลาหูตู้ตัวโนกูเจเดปุ่นเตียมุปนเนี่ยดอกป้อมหุ่นจวดตาขอนอตาชินจะกิจใจในชีวิตนี้เลยทอกับไปจากที่มึงเสด็จเขาเป้าจ่อเทียนี่ลองเป้าขนอเฮ้ยช่วยคอนจีเลยเดียในกรณีการบังคับห่วมเพศที่พาหืมนี่การบาดเจ็บสาหัสแม้จะถือลงโทษใต้สารภาพตี1 ปี5 ปีและจะถือปรับไหม1 ล้านกิบ5 ล้านกิบใช้เตาเดี๋ยวจะให้เขาก็เดี๋ยวจะเขาก็เตานะอย่าก็ม้วนหนึ่งหมอม้วนหนึ่งอุลิวินอซึ่งตัวที่ชอบเดี๋ยวชีเขาวัดเขาขนาดนั้นเดี๋ยวอย่าก็ม้วนก็ถือปนเนี่ยเตานะหนึ่งชิ้นกัดพูดก็ปืนนะม้วนก็อ้วนนั่นแหละมั้ยไอ้ก็มันก็ถือปนเนี่ยเตาก็โดนฉันจ้ะเจ้าก็จะโดนรู้จีอีสงหาจะจีสงที่จิตฐานจะใจมันก็รัวเนี่ยสุดเลยอ่ะอีล้านกิบมันจะโดนจีล้านกิบนะเจ้าขน้อยเจ้ากูท้องกูหูดูเป็นจะไปถึงจำมงย้อนเลยเจ้าหลอดจั่วก็เสด็จแก่เสียจ้าขอสิเช่นเนาะแก่เสียให้เดียอย่าถูกปนเนี่ยหนึ่งจีพร้อมเลยหนึ่งมัวมอเราสิหนึ่งตัดต่อเจ้าคนเจ้าเราอย่างหนึ่งมัวขอยุเสียนั่นซะไอ้หนึ่งจีพร้อมเดียหนึ่งจีมัวเกล่อเจเดียหนึ่งจอก็ปืนอ่ะเจจื้อตุ้งทอก็จะท
บังคับก็ตัวเนี่ยนะอย่าก็บังคับจีก็หมดจีอ๋อแต่ชีอีหล่อนี่เนาะหล่อที่อ้อกูจะทำวัวกูดูไปจะปนเนี่ยมองจีจะให้เดียวchắc cái chân nào là bộ bông bây giờ bên này mong lại bây giờ bên này mong giờ họ dùng một uo còn đun chú rồi bây giờ chỉ là mong được cái gì nữa còn nó là hai đầu thì lú sữa thầu có chỉ phom nó mà chạy đầu thì có cho con chờ có một mong ghen lại có một cái họ đã chịu uo đâu có nhiều xe hàng rồi chúng mua uo đâu có chỉ xa đâu có tụi chỉ bự nữa chỉ có chỉ bút có tụi chỉ bự có tụi chỉ khó uo con thì có tụi chỉ một gì điều gì mà giờ hạt thì có thứ chỉ cho con trời nè có thứ chỉ cho con trời thế có lúc chế thứ rong lò có số pháp rong tiệt sĩ có ha tiệt thổ có ha muốn thẳng to lồn trâu lấy tiệt thổ có ha giúp có tụi chỉ giúp cho có tụi chỉ có họ chỉ bút có tụi chỉ qua xí có chỉ bút có tụi chỉ qua xí nó chỉ khó nói chỉ có một chỉ thế nào họ nói là hai trâu thì nơi bạn có là nỉ xí họ giờ có chỉ bút có tụi chỉ nó có bútเป็นchân yêu thiết chân li là giờ khó nói chỉ có một gì này có một gì thì chỉ có được chỉ một gì muốn có mỏng có đầu thì chỉ mà khó nói có gì một lưu chỉ giả này rồi giờ thì lúc sơ có cho con cháu và chỉ có một món đi trả xứ là chỉ đâu còn đây là có bố có được chỉ bự bố có tí giờ khó nói chỉ sẽ đầu thì chỉ một tới 10 là chỉ thì chỉ có trong một mặt tận nó cho là qua thì chỉ bố có được chỉ nó có bự đi có yêu một cú và nó có được chỉ đó chân lúc thì chân yêu thì chỉ bố có được chỉ trả thì có họ nói chỉ tao nữa và cho nên thì cái trái nó chỉ ba bữa nếu cho ba bữa có lúc sơ thầu có chọn con chợ có mua món mua cái ý có chỉ phong thì có giống một cái là gì nó có tự chỉ ý có tự chỉ họ chỉ muốn con mò chỉ muốn con khối dụng muốn con tàu chợ ý có con đó có tự chỉ bự họ nói chỉ có tự chỉ sang trái chỉ họ nói cũng do là mua hai mươi mẹ cha chạy mẹ trộm mặt ta nó cho là trộm bây giờ anh ổn chỉ nhớ được bên đây chỉ là chùa sơn đường hàng cái chế造thì ta chỉ nó nên chỉ dùng giá thảo lại cú lúc không muốn nó bỏ cái nó đau tụ cho và chân tam mò ấy xin đầu qua vì vừa luôn thì đi trả thì tụ chỉ tụ bao nhiêu chỉ bút tụ chỉ đọc bự nào vậy thì nó chỉ muốn đào trên cái tiết chữ nhỏ thì nhiều có hậu xứ vì đó có thể lấy yuan đuôi tên như là nè họ chỉ bút đồ lớn bự thì lên đầu nhiều có hậu thì chỉ còn nó bây giờ tao nông khó tránh nông lúc bỏ luôn gì thì khó chỉ bút nó bây giờ vị đi trả tiền mà bé thì giờ bỏ một kho chắc cái chân thì giờ bỏ kho thì cho tỷ tụ từ này giờ tỷ tụ nè là cái nhà tụ chỉ chỉ trâu lúc chỉ nó theo họ giờ tỷ tụ chỉ nó chỉ tụ chỉ tôi là hấp sọ to mặt ta ốp bùa chỉ cho họ cần bằng khắp hồn bên cầm miệng giờ thì nó lúc nào cũng là chat sản mình chỉ mặt ta nó đâu bây giờ nếu chỉ sẽ để đọc bao thế nó giờ chỉ cũng hay ít là lên non gì thế 우리 hay ta là hay đua thế giờ đâu là nó cũng mà cho cái tiếp phun chống lần lấy tua subscribe tôi cũ tôi đi tạm tôi cũ thì chỉ lấy subscribe tôi cũ đi tạm tôi cũ thì inu anu chứ thì các bạn ta lại inu anu đó là gì thuộc cũ cho kia đi ít khó kịp chia tua là gì cũng chơi đi bao chi lần chỉ trồng lần sau cổ lần cũng mua thì chỉ inu thôi muốn nó chỉ bao chi nó chỉ được bạn ta lại chỉ cũng cái share thì cha cho cái gì cho nó thì bây giờ tu cần thành chơi ở bên bố có YouTube rồi chỉ tới rồi anh cha bây giờ chỉ cho sủng chạy rồi lên cái gì cho thì sĩ bây giờ cái tin cha mong cho lầu cho nhau đồ to share cho chỉ tao cần tới share chỉ bố giờ cho tới giờ cho sa bỏ hay thì cái chạy trong đi cha chỉ cho nó là chỉ lo chỉ chua cái share cho lương cả thì tôi còn đi tạm thế tôi subscribe tôi cũ chỉ thế rồi nó bỏ thành chỉ nó trong bao thì nó gạt share trong share thì cũng tôi bỏ nó là nó chỉ là giờ một con đi tạm thế chỉ con subscribe tôi cũ chỉ thầu khó là những cái chỉ tôi sai cho đi pay này thì đó là thì đó số rồi chỉ ý trả thế gì YouTube đã có một chế tài rồi thì chỉ ta đi đó là nên quay đâu cũ thì bây giờ pay một con đi tạm chỉ lấy được có cái đó này thì giờ thì thầu cũ share một đó Facebook nó chỉ thầu đó giờ nên một con đi tạm chỉ lấy còn nên show nên point tụi email mà chỉ nên sống một họ thằng nên muốn sai họ Facebook bỏ lại nó chỉ nên muốn sai của luôn bè họ YouTube một số thì cái trái đi cho giang công nó chỉ nên mà đi muốn mua được tôi nên mà đi muốn gạt tàu YouTube tôi nên mà muốn đầu thì cái trái đi cho giang công nó chỉ để tải lại
chỉ nên mà đi mua sai thì pe một sập đó là thì chỉ nên mà đi mua cốtติดตามดูกูมาลิมูสักปลายดูกูยึดตรงเดินที่อยู่ย่อที่จิตาลินเดลทกูจ่อขอชื่อตัวนี้ที่อยู่ปอกอีทองัวหูไปจนอยู่จีเฉยๆเนี่ยเขาป้าติดตามดูกูป้าส่วนจุป้าเชิงกากูเที่ยวที่กูดูกูเที่ยวเขามุ่งจอมุ่งเที่ยวไปจนกิจที่ชอบกิจมุ่งนั่นต้าอย่างเนอะกิจที่ชอบมุ่งนั่นต้าจัดตัวอย่างกูอยากจะบอกก็ยังมั่วขอตื่นขอจุดจังละให้กูขอจงชับแล้วมันเนี่ยมูใช้เนี่ย chúa họ từ thế này sáng bao họ từ này xong đến tôi đâu cũng chỉ cũng mà mua họ từ cho là hai cái đó này chỉ họ nói cho họ vào đầu cú là cú bỏ can thiệt thì mua họ từ là hai cái đó này họ này là thì mua họ thì ô này sáng bao đi cho là cú họ khi đến đó là đó này là vậy nhận đến đó nó cú là chỉ sợ đời đi nó xứ vậy thế chia sẻ thì sợ đời vô chỗ của cá vô ba chân là cụ thể vậyตอนเด็กเรากูมาเรียนม้วนหรือมาตาจะเราหายเคยโดยเป็นจากกติมจำมงก็เฉลี่ยเราเป้าให้ติดในเรื่องจ่าเฉลี่ยย่อจงเป็นมาในสิ่งที่ตัวหรือรู้สิหาอุจจาระ